Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món bánh truyền thống thơm ngon, mùi lá chuối nè, kết hợp với nhân đậu xanh đậm đà. Món bánh đơn giản mà ăn cực kỳ ngon luôn. Có thể rút ngắn được thời gian mình hấp bánh và cái thời gian mình làm bánh, tiết kiệm được lá chuối, nhưng mà vẫn giữ nguyên cái hương vị truyền thống luôn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này nha. Ở đây là mình dùng 150g đậu xanh ngâm cho nó nở. Thêm vào đây 600ml nước. Các bạn sẽ nấu lửa nhỏ nhỏ vậy đó, cho phần đậu của mình nó chín. Và trong khi nó sôi lên thì các bạn hớt bọt nha, để cho nhân nó ngon. Và để lửa thiệt là nhỏ, để cho nước nó cạn từ từ. Các bạn có thể đậy nắp hở nhưng mà đừng có đậy kín, nó sẽ bị trào bọt á. Khi mà đậu nó cạn nước rồi thì mình sẽ tắt bếp, mình đậy nắp cho nó chín mềm. Bên đây là mình có bắp cải tím nè. Phần bắp cải tím này các bạn xắt cho nhỏ nhỏ để mình tạo cái màu đẹp á. Mình thêm vào trong này nước, cho vào mình nấu cho nó ra màu. Các bạn sẽ nấu sôi khoảng chừng 5 phút là phần bắp cải của mình nó ra màu đẹp. Đậu xanh mình đã nấu xong rồi nè, nó chín mềm. Rồi để qua một bên. Mình dùng tiếp là phần hành lá nha, để cho vào trong đậu á, cho phần nhân của mình nó thơm. Mình dùng ở đây là 100g đường, thêm muối. Phần bột mình dùng 350g bột nếp. Rồi xào nhân trước ha, sẽ cho hết phần đậu xanh vô chảo. Các bạn sẽ thêm chút muối. Rồi mình lấy cái lượng đường á, mình cho vô đây phân nửa ha. Rồi các bạn sẽ cho vào đây muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ bắt lên trên bếp để xào cái phần nhân này. Các bạn để lửa vừa vừa thôi ha, xào cho phần đường của mình nó tan ra, nó thấm đều vô trong nhân. Thì phần nhân của mình nó sẽ khô ráo lại. Tiếp theo thì mình cho hết phần bột vô trong thau. Một chút muối nè. Đường hồi nãy còn lại mình cho hết vào trong bột luôn. Quay trở lại cái nồi bắp cải hồi nãy giờ mình nấu khoảng 5 phút á. Bây giờ các bạn sẽ tắt bếp nha. Mình lượt nó lại để lấy cái hỗn hợp nước bắp cải nè. Nước bắp cải này nó không có bị hôi gì đâu, các bạn cho nhiều thì cái màu nó đậm đẹp. Rồi bây giờ mình trộn sơ cái phần đường muối cho nó quyện cái, rồi lấy cái nước bắp cải mình cho vào trong này. Thì 350g bột là mình dùng 300ml nước bắp cải luộc là nó vừa nha. Và nước phải còn nóng, các bạn cho vô bột của mình nó mới không bị chảy. Hoặc là nếu các bạn không dùng nước bắp cải thì mình dùng cái nước lá cẩm nha. Tại vì có nhiều bạn không có tìm được cái màu lá cẩm á, cho nên là mình thay cái màu bắp cải. Hoặc là cái nước củ dền cũng đẹp nữa, mình cũng nấu lên tương tự. Mình trộn đều lên. Bây giờ bột của mình nó quyện lại vậy nè. Cái hỗn hợp bột á, nó sẽ nhiều hơn cái lượng nước cho vô một chút xíu. Tại vì trong này mình có đường nữa, đường nó cũng ra nước. Rồi bây giờ quay trở lại chảo nhân, các bạn vẫn xào đều nha. Mình đảo đều vậy nè, để cho nó quyện và nó khô ráo lại. Lúc này thì mình sẽ lấy hành mình cho vô nha, hành lá cắt nhỏ nhỏ ra. Các bạn cũng cho hết vô xong rồi mình đảo đều. Còn nếu mà không có thích cái mùi hành lá thì các bạn bỏ qua cũng không sao ha. Mình đảo cho phần hành nó chín sơ, nó thơm lên nữa, nó quyện đều vào trong nhân nữa là được rồi. Không có cần phải làm lâu quá, dễ bị khô phần nhân lắm. Phần nhân của mình nó nguội rồi. Bây giờ mình sẽ đi vo nhân luôn ha. Mình sẽ vo viên vừa vừa vậy đó. Cái phần nhờ bánh này là mình làm chia ra. Các bạn vo xong đi gần chút nữa mình chia khoảng chừng 12 đến 13 cái viên bột là nó vừa. Vo tròn tròn khoảng muỗng ăn canh. Để qua một bên. Phần nhân mà khô ráo thì cái bánh của mình nó không có bị chảy xệ. Quay trở lại phần bột hồi nãy giờ mình để cho nó nghỉ á. Bây giờ các bạn nhồi sơ trở lại nha. Trong lúc mà chờ bột nghỉ các bạn nhớ đậy nó lại. Rồi cho vào trong bột muỗng canh dầu ăn. Các bạn cũng nhồi đều lên. Có dầu ăn vô thì nó mịn lắm. Mà trong thời gian mà hồi nãy giờ các bạn mà chờ ủ bột á, nếu mà bột có hơi cũ á, nó sẽ hơi khô. Nếu mà hơi khô quá thì các bạn có thể thêm chút xíu nước, mình nhồi kỹ lại. Rồi bây giờ thì mình sẽ lấy
cái viên bột nha. Các bạn cứ cho phần nhân vào giữa. Nhưng mình do cho nó tròn và nó đè nén lại một chút thì cái bánh của mình ra nó tròn đẹp, nó không có bị sệ. Nhớ phủ thêm dầu ăn ha. Mình dùng lá chuối một miếng duy nhất thôi, xé bề ngang khoảng 1 gang tay, rồi cái mình thoa lên trên cái mặt lá một lớp dầu ăn mỏng để chống dính. Các bạn cứ cho cái viên bột vào, rồi cái mình túm 2 cái mép lá lại. Làm cách này thì mình thấy thơm mùi lá chuối mà nó gọn gàng nữa, không có cần phải tốn nhiều lá giống như là mình làm cái kiểu gói truyền thống. Bánh ít đơn giản mà ăn ngon. Túm 2 cái mép lá lại, rồi cái mình túm đầu cho nó sát vô nha. Đó, gọn gàng ha. Xong một cái bánh này nè. Mình làm tương tự những cái bánh còn lại. Lá chuối này các bạn nhớ mình có thể phơi nắng hoặc là mình trụng qua nước sôi cho nó dẻo. Đây, tổng cộng mình làm được bao nhiêu đĩa bánh nè. Các bạn làm xong thì mình chuẩn bị cái nồi đem bánh đi hấp luôn nha. Trước khi hấp thì các bạn bắt sẵn nồi nước sôi để khi mà mình cho bánh vô hấp dễ tính thời gian. Rồi sẽ đem bánh đi hấp. Bánh này các bạn chỉ cần hấp lửa trung bình 20 phút thôi, tại vì bánh của mình gói nó cũng gọn gàng, không có lớn quá. Sau 20 phút là bánh nó chín rồi. Mình cần có một miếng lá thôi thì cái thời gian mà bánh nó chín cũng nhanh hơn nữa. Thơm phức luôn á. Rồi bây giờ sẽ lấy bánh ra. Bánh vừa đẹp vừa hấp dẫn ha. Đơn giản quá chừng luôn á, chỉ một miếng lá thôi. Y như cái kiểu truyền thống mà không có cần phải tốn nhiều lá, cũng không có tốn nhiều công để mình hấp bánh nữa. Có thể rút ngắn được thời gian gấp mấy lần cái kiểu truyền thống luôn, mà vẫn có bánh ngon thưởng thức. Đây, hấp dẫn quá ha. Bên trong là nhân đậu xanh nè. Bột thì dẻo mềm, không hề bị cứng, có thêm cái màu tím nhẹ nhẹ từ bắp cải tím nữa, nhìn cũng bắt mắt hơn. Mình làm cái lớp bột cũng mỏng, nhân thì nó nhiều nè, ăn nó ngon hơn. Còn mình làm phần nhân hơi ít mà bột dày quá thì cũng dễ bị ngán nha. Rất là ngon luôn, mình nêm cũng đậm đà, có vị ngọt, vị mặn. Và đặc biệt mình cho thêm hành lá vào trong nhân các bạn. Phần nhân của mình nó thơm cái mùi đặc trưng, giống như là mình ăn nước cốt dừa có thêm hành lá vậy đó. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh truyền thống đơn giản từ bột nếp kết hợp thêm nhân đậu xanh này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Lưu Trà Vinh, chia sẻ các video giúp mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.